Ai về thăm mẹ quê ta, chiều nay có đứa con xa nhớ thầm. Bầm ơi có rét không bầm, heo heo gió núi lầm thâm mưa phùn. Bầm ra ruộng cây bầm run, chân lồi dưới bùn, tay cây mạ non. Mạ non bầm cây mấy đòn, ruột gan bầm lại thương con mấy lần. Mưa phùn ướt áo tứ thân, mưa bao nhiêu hạt thương bầm bấy nhiêu. Bầm ơi sớm sớm chiều chiều, thương con bầm chớ lo nhiều. Bầm nghe con đi trăm núi ngàn khe, chưa bằng trăm nỗi tai tê lòng bầm. Con đi đánh giặc 10 năm, chưa bằng khó nhọc đời bầm 60. Mưa gió thế này thì còn làm ăn cái gì? Làm thì khó làm, vẫn làm được chứ không phải là không làm được. Thế nhưng mà làm thì khó, nhưng mà mưa gió thế này ăn thì dễ. Dễ ăn hay là ăn dễ? Mây đen kéo tới, gió cuộn mây đưa về, làm không gian chợt tối, khu phố xưa tiêu điều. Trân trọng cảm ơn quý vị và các bạn. Thân ái chào tạm biệt. Merci. Merci beaucoup.